rồi, thực sự đau rất nhiều lần. Nhắc đến là buồn mà chẳng hiểu là tại sao. Tại vì sao vào vấp ngã anh mạnh mẽ nhưng anh không cười. Nhìn dòng xe qua vội quá như lặng lẽ trong chậm tay ga. Là ngày em chẳng trở về, qua mấy cuộc tình giờ vẫn thế một mình đơn côi. Tình đầu mang bao lừa dối nên sợ lắm khi ai thề. Nhìn tự do không giờ giấc nhưng thực tế thì lại cô đơn. Đây đâu ạ? Người anh là ai thế?